Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với chương trình Simple English của hệ thống trung tâm Anh ngữ Âu Châu. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu các thành ngữ liên quan tới từ sun nhé. Let's start. Đầu tiên chúng ta có make hay while the sun shines, có nghĩa là tận dụng thời cơ để làm một việc gì đó. For example, we only have 2 days off. We should make hay while the sun shines and go picnic. A place in the sun được hiểu là một vị trí tốt, thuận lợi hoặc may mắn. For example, my sister is just being promoted. She has finally found a place in the sun. Walk on sunshine. Thành ngữ này dùng để diễn tả trạng thái vô cùng vui vẻ, hạnh phúc. For example, I've been working on sunshine since I met him. Catch the sun có nghĩa là bị cháy nắng. For example, don't forget to put on your sunscreen or else you will catch the sun. Everything under the sun có nghĩa là tất cả mọi thứ trên đời. For example, I want to do everything under the sun when I'm in Paris. Chúng ta vừa cùng nhau điểm qua một số thành ngữ liên quan tới từ sun. Nếu bạn còn biết thành ngữ nào nữa, hãy comment bên dưới video để chúng ta cùng nhau biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!